có chưa? Có rồi phải không? Đây không? Đây của con mình mua này con. Đấy, xem game nhé, con thích không? Kìa, đây con này. Đây con đẹp kìa. Thấy không? Đẹp quá kìa. Đấy, cái lon này kìa. Con dê, đây con kìa. Đây con màu trắng. Đầu có màu đen. Đấy. Con này con mẹ này. Ngon thấy không? Tốt nha. Con kia thì trắng tinh. Để cái cỏ cho nó ăn đấy. Ăn tốt nhỉ. Ăn tốt để nhanh lớn nhá. Nha. Rất là thích dê lắm các bạn ạ. Ăn tốt nhỉ con nhỉ. Ăn giỏi quá. Con kia bị ăn cỏ rồi đấy, thì sắp lớn rồi. Ăn tim mẹ xong là nó cỏ đó thì nhanh lớn thôi. Mẹ kêu nó cái cho mẹ. Để ăn mẹ. Để chị. Dọn nha con nha. Đẹp nha. Đi vào nhà anh nhỉ. Cái này có đi làm nhá. Mới làm chuồng cho mấy em nhá. Đấy, bộ này đá này làm chuồng cho các em này. Đây thôi. Em ăn nhá. Lấy hết.
thôi. Ôi nó nằm đây nha. Được. À. Nha. Con nằm đây nghỉ ngơi nhá. Đấy. Đấy quá nha, nhiều quá. Con nghỉ ngơi nhá, để bố đi làm đấy con nhá. Bố đi làm chổi cho con dê nhá. Chưa? Nhiều. Nhá.
Nó dậy rồi hả? Để con ngủ cả. Chưa ăn nữa. Yêu chứ. Giữ trong tay của nó đỡ mỏi nhỉ. Rồi. Đợi quá, chức năng của bố ngoan quá nha. Rồi, con đợi quá nha. Nằm chơi đây nhá, để bố đưa nước pha sữa cho con nhé. Rồi, ngoan đấy nhé. Con Trúc Lam ơi, con xong rồi con. Đấy. Này, con mầm nhá. Trúc Lam ơi. À, Lam ơi, con mầm nhé. Con đâm nhá. Ôi thầy nó nằm đây nhá, để ăn mầm nhá. Cười tươi chứ. Nằm nhá. Mâm tí nào, mâm tí bình nào. Con ăn nhiều rồi. Quên rồi con. Thì con ở đây chơi nhá. Bố làm nốt việc đã nhá. Rồi. Đấy. Nó nằm chơi ở đây nhá. Rồi, nhiều lắm. Chơi đấy nhá.
Có chúc Long dậy hả con? Dậy lúc nào đấy? Hả? Ôi, chúc Long của bố dậy rồi à? Ngoan thế. Thương nha. Xem này, bố làm đau tay này con. Ôi, đá kẹp đau tay này con này. Đấy. Thương bố không? Thương lắm nhẹ, bố đau tay này con này. Tay bố đau này con, thấy không? Đấy, đây nè. Đấy. Con đói chưa? Hả? Con dậy lâu rồi phải không? Tại bố xem con chưa dậy đâu mà bây giờ con dậy nè. Ngoan nha. Để bố đi lấy sữa cho con ăn nhá. Bố pha sữa nhá. Lúc nãy con đã không ăn rồi. Bố pha sữa cho con nhé. Chơi đấy đi.
nhiều lắm nhỉ. Khoan đây, con sữa cho con nhé, con nằm chơi đấy nhá. Ôi ơi yêu quá nhỉ, bé ngoan lắm nhá, con nằm chơi đấy nhá. Con nói chưa? Có rồi phải không? Để bố một tí nhé. Còn nóng lắm con ạ. Nó còn nóng lắm. Muộn đấy nhá. Giỏi lắm, làm giỏi lắm nhỉ. Chính chân dê nhỉ. Đúng không? Bố làm chuồng con dê còn chưa xong rồi con ạ. Bố đau tay quá. Được không? Anh ơi, đừng băm nha. Đói rồi nha, mình đói rồi nha. Phải chưa? Ta sẽ làm ơn đi. Làm ơn, ôm mà. Rồi. Rồi. Một con vịt chạy ra hai cái cánh, nó kêu rằng quắc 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 quắc. Gặp hồ nước nó bị bà bị bõm, lúc lên bờ cái cánh cho khô, chít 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 chít. Đúng rồi, khô, đúng rồi. Khi xong chuồng thì vào chuồng ở nhỉ. Đẹp nhỉ, Trúc Lam nhỉ. Thích dê, Trúc Lam thích dê rồi nào. Con thấy dê đẹp phải không? Đẹp nhỉ, con mẹ nó này. Còn con mẹ cái này nữa.